Xin chào, chào mừng quay trở lại với Aiza Nakajuna. Chúng ta vẫn đang ở chương 18, chương mà vẫn đang thảo luận thực ra là tính không của một người và tính không của các bộ phận của người đó. Hay các bạn có thể nói tính không của tôi và tính không của tôi. Khổ thơ tiếp theo đó là vậy đây là một cuộc thảo luận kinh điển, dòng cuối cùng về chơi và tapa. Chơi có nghĩa là dừng lại. Và các bạn thấy cùng gốc từ trong Dorechepa, từ đó có nghĩa là gì? Năng đoạn kim cương, đúng rồi, vậy nó có nghĩa là cắt, đoạn. Vậy chơi và chơ có liên quan. Chơi có nghĩa là mọi thứ hoàn toàn dừng lại hoặc mọi thứ hoàn toàn bị dừng lại tạm thời, như cái dòng chảy tiếp tục và rồi đột nhiên nó hoàn toàn dừng lại. Và sau đó tap có nghĩa là nó hoàn toàn tiếp tục mãi mãi, không có sự kết thúc, không có sự bắt đầu. Nó hoàn toàn tiếp tục mãi mãi và đó là hai thái cực. Thật thú vị khi chúng không phải là những mối nguy hiểm thực sự đối với sự thực hành của chúng ta. Chúng là những kết quả của những mối nguy hiểm đối với sự thực hành của chúng ta. Nên điều đó thì kiểu như thú vị. Nên nếu các bạn nghĩ người chồng đang đến từ chính anh ấy, vậy thì anh ấy chẳng bao giờ có thể thay đổi. Và cái ngụ ý, vậy hai điều này là những sự ngụ ý. Sự ngụ ý của điều đó là anh ấy sẽ hoàn toàn tiếp tục mãi mãi, y như vậy, nếu mà anh ấy đang đến từ chính anh ấy. Và sau đó sự ngụ ý về sự suy nghĩ rằng nếu anh ấy đang không đến từ chính anh ấy, thì anh ấy đang không đến từ bất kỳ nơi nào khác nữa, chính là Chepa. Vậy thì anh ấy sẽ chỉ lóe lên sự tồn tại. Vậy nó được gọi là lóe lên. Kết quả lóe lên của việc suy nghĩ theo một cách nhất định, mãi mãi và chợt lóe lên, nó là thế nào? Các ngụ ý của chợt lóe lên và mãi mãi về việc suy nghĩ theo một cách nhất định. Vậy điều đó có liên quan gì tới nguyên nhân và kết quả? Nó có nghĩa là bất kỳ thứ gì mà xảy ra được dựa trên một thứ gì đó khác. Và đó là một từ ngọt ngào, đó là Tenjung. Đó là một từ ngọt ngào trong đạo Phật. Nó có nghĩa là những thứ đến từ những thứ khác. Và đó là cái tên của Pratitya Samutpada, là duyên khởi. Vậy nên mọi thứ đến từ những thứ khác. Nếu vũng nước trên sàn đến từ một sự rò rỉ ống nước, thì tôi có thể dừng những vũng nước trên sàn. Tôi chỉ phải sửa chỗ rò rỉ trên ống nước. Nên nếu tôi hiểu duyên khởi, một thứ gì đó xảy ra và rồi một thứ gì đó khác xảy ra. Nhưng ở đây nó nói rằng bất kỳ thứ gì mà đã xảy ra được dựa trên một thứ nào đó khác, Reisik Denyimin, sẽ không chính xác như thế. Vậy điều đó có nghĩa là gì? Ngài Nagarjuna nói rằng nếu một thứ gì đó đã xảy ra phụ thuộc vào một thứ gì đó khác, thì theo một nghĩa nào đó nó sẽ không phải là cái mà nó là. Và điều đó thì thật khó hiểu, và đó dường như là nét đặc biệt của Ngài Nagarjuna. Vậy chúng ta hãy cùng xem bản luận giải. Ngài Chonei Lama đặt nó dưới hình thức một cuộc tranh luận. Chúng ta hãy lấy bất kỳ kết quả nào mà có được từ sự phụ thuộc vào bất kỳ nguyên nhân cụ thể nào. Chúng ta có thể tạm nói rằng, và cái chữ tạm thì rất quan trọng, Resik. Chúng ta có thể tạm nói rằng, nó thì không phải là một nguyên nhân và chẳng giống như nguyên nhân của nó nếu nó xảy ra thông qua sự phụ thuộc vào một nguyên nhân. Chúng ta có thể nói nó không phải là cái nguyên nhân đó. Nó không phải cái đó, nên bây giờ Denny có nghĩa là tạm. Chúng ta có thể nói nó không phải nó, có nghĩa là nó không phải là nguyên nhân đó. Nếu một thứ gì đó đến từ một nguyên nhân thì chúng ta có thể... Các bạn gọi nó là gì nhỉ? Một cách sơ bộ. Chúng ta có thể nói nó không phải là nguyên nhân đó và điều đó ổn. Chúng ta có thể đánh giá cao điều đó. Nếu cái cây đã là cái hạt giống thì sẽ không có cái gì để thực hiện sự tăng trưởng và sẽ không có cái gì tăng trưởng, sẽ không có cái gì để tạo ra sự tăng trưởng và sẽ không có bất kỳ sự tăng trưởng nào bởi vì chúng là cùng một thứ. Nhưng cũng không phải cái kết quả
là một cái gì đó khác cái nguyên nhân. Cũng không phải cái kết quả là một cái gì đó khác cái nguyên nhân. Bởi vì nếu nó hoàn toàn không liên quan gì với cái nguyên nhân, cái kết quả sẽ không xảy ra, nên chúng ta không thể nói rằng cái cây là cái hạt giống, nhưng chúng ta cũng không thể nói cái cây không phải là cái hạt giống theo một nghĩa nhất định, bởi vì nếu không có cái hạt giống, cái cây không thể xảy ra. Và nhân đây, nếu các bạn nghĩ các bạn hiểu điều đó, thì các bạn không hiểu đâu, được chứ? Bởi vì hãy nhớ ngày Nagarjuna, ngày Rết, các bạn gọi nó là gì nhỉ? Bị cuốn hút bởi những sự mâu thuẫn này. Nếu cái cây đến từ cái hạt giống, thì ở một điểm nào đó, chúng lẽ ra nên chạm vào nhau. Nhưng nếu có bất kỳ điểm nào mà tại đó, cái cây chạm vào cái nguyên nhân, cái hạt giống, thì cái cây sẽ là trong quá khứ, khoảnh khắc chạm vào sẽ là trong quá khứ. Bởi vì liên quan với cái cây thì hạt giống ở trong quá khứ, nên nếu chúng chạm vào nhau thì phần đó của cái cây là ở trong quá khứ, nơi chạm vào nhau, ngay tại nơi chạm vào nhau. Và tôi đang cố nghĩ ra một mối quan hệ giữa nguyên nhân và kết quả hiện đại hơn, bởi vì tôi đang thấy chán về những hạt giống và những cái cây. Vậy đây là một bức ảnh của một quý cô trẻ tuổi nào đó đang chạm vào một cái bàn phím. Vậy cái ngón tay hạ xuống bàn phím, cái phím thì bị ấn xuống bởi cái ngón tay và sau đó một thứ gì đó xảy ra trên màn hình. Vậy đó là một kiểu nguyên nhân và kết quả hiện đại hơn. Cái chuyển động của ngón tay kích hoạt sự thay đổi trên màn hình. Vậy sự thay đổi trên màn hình có phụ thuộc vào cái ngón tay không? Và nếu thế, chúng không có một điểm tiếp xúc nào đó chăng? Và nếu chúng thật sự có một điểm tiếp xúc, vậy thì cái phần đó, cái phần phía trước của màn hình thay đổi, đang chạm vào phần phía sau của ngón tay đang gõ xuống. Và chúng ở trong cùng một thời điểm. Vậy thì nguyên nhân đang xảy ra vào cùng thời điểm với kết quả, điều mà là không thể nào. Nên ngày Nagarjuna thì kiểu như, các bạn đã không chú ý ư? Nó không khiến các bạn bận tâm à? Bởi vì nó thật sự khiến tôi bận tâm. Đó là ngày Nagarjuna. Và điều gì đang thực sự diễn ra? Chúng ta sẽ nói về nó. Và có cảm giác tôi liên tục có người đang nói với tôi và nói rằng ồ, đây là tất cả những thứ toàn tri thức. Thầy là một trong những chuyên gia triết học, người mà không thể pha nổi một tách cà phê. Và nó thật sự cũng chẳng quan trọng gì mấy với cuộc đời thật của thầy, nhưng nó thật sự quan trọng với cuộc đời thật của các bạn. Bởi vì điều mà các bạn nghĩ là đang diễn ra không thể đang diễn ra. Nó phải là một thứ gì đó khác. Một cái hạt giống không thể tạo ra một cái cây, và một cái nhấn phím, một ngón tay hạ xuống không thể tạo ra một sự thay đổi trên một màn hình. Điều đó là không thể. Nó thực sự là không thể, một thứ gì đó khác đang diễn ra. Và nếu các bạn nghĩ rằng cái màn hình đang thay đổi bởi vì các bạn nhấn cái phím thì các bạn có một vấn đề và rồi sau cùng nó sẽ giết chết các bạn. Nó là một vấn đề rất nghiêm trọng. Nó không phải là một vấn đề triết học nào đó. Được rồi, chúng ta đi qua cái mà ngài gọi là phần thứ 5. Các bạn phải chú tâm đến những vấn đề này. Đây là phần thứ 5 ở đây. Aiza Nagarjuna đang nói rằng, xem này, các bạn không thể đơn giản bỏ qua những vấn đề này. Các bạn phải nghĩ về chúng và các bạn phải làm cái gì đó. Chúng phải dẫn đến một loại hành động nào đó. Rồi ngài nói khổ thơ này. Và rồi có một dòng bị mất mà tôi đã đưa vào lại. Đúng rồi, bạn đưa nó vào lại. Vậy bức chạm khắc này có một vấn đề ở đây. Đây là một khổ thơ hay và nó rất quan trọng đối với chúng ta. Thật ra nó là hai khổ thơ đó tim, nhưng chúng ta ổn. Ngài nói những Phật tử là Jigten Gigompo. Jigten là gì? Thế giới, đúng rồi, và Gompa có nghĩa là người bảo vệ. Vậy họ là đấng cứu thế hoặc đấng bảo vệ của thế giới. Chư Phật, người mà là các đấng bảo vệ của thế giới. Các ngài đã dạy Tempa giống như Tengia. Các ngài đã dạy các giáo lý. Và các giáo lý đó là Tujya Amata, chúng là mật hoa của sự bất tử. Nếu các bạn uống các giáo lý đó, thì các bạn không phải chết. Amata, được chứ? Vậy Ngài gọi các giáo lý, Ngài gọi là Pháp, mật hoa bất tử của Pháp.
Khi các ngài đã đưa ra các giáo lý khác nhau, thì chúng không phải là một giáo lý, nhưng mà chúng cũng không phải là các giáo lý khác nhau. Vậy tất cả các giáo lý, tất cả các mật hoa, tất cả các giáo lý mật hoa bất tử, nhân đây nectar, mật hoa, cũng có nghĩa là vượt lên trên cái chết. Nec là necrophilia, hoại tử, có nghĩa là cái chết, và tar có nghĩa là giống như Tara, có nghĩa là vượt qua, là nơi mà xuất phát sự chuyển hóa. Vậy mật hoa có nghĩa là vượt qua cái chết. Vì vậy, tất cả các giáo lý mà Đức Phật đã từng trao truyền, cái mật hoa bất tử đó, các giáo lý tách biệt đó, không phải là một giáo lý, cũng không phải là các giáo lý khác nhau. Chúng không dừng lại trước khi chúng bắt đầu, và chúng không tiếp diễn mãi mãi sau khi chúng bắt đầu. Cũng là sự ngụ ý cần thiết nếu chúng đã tồn tại từ phía của chính chúng. Ngài quay lại với chủ đề đó, cái mà từ khổ thơ đầu tiên của toàn bộ tác phẩm. Và sau đó, Ngài đi vào một điều tuyệt vời. Ngài nói, Yoksangye, Yoksong, Namkyang Sepana. Bây giờ, nếu các bạn vật lộn với những ý tưởng này, nếu một ai đó nói với các bạn, xem này, các giáo lý của Đức Phật là mật hoa, chúng có thể đưa các bạn vượt lên trên cái chết. Và rồi, ngay trong cùng khoảnh khắc họ nói, tất cả các giáo lý tách biệt mà các ngài đã trao truyền không phải cùng một giáo lý, và chúng cũng không phải là các giáo lý khác nhau. Và họ nói thế, và rồi các bạn nói, hãy dừng việc làm tôi khó hiểu, hãy cứ nói cho tôi điều gì mà các bạn muốn nói với tôi. Và người đó nói, không, hãy nghĩ về nó, tôi muốn bạn nghĩ về nó. Tại sao? Bởi vì các giáo lý của Đức Phật chỉ trở thành mật hoa bất tử với những ai hiểu tại sao chúng không phải là một giáo lý và tại sao chúng không phải là các giáo lý tách biệt. Đó chính là chìa khóa đến với mật hoa. Mật hoa không hiệu quả nếu các bạn không hiểu rằng các giáo lý đã không có thể tách biệt và chúng cũng đã không có thể là một. Cả hai đều là bất khả thi. Nếu các bạn không nắm bắt được điều đó, chúng không hiệu quả như là mật hoa. Sau đó sẽ có tiếng than phiền đẹp đẽ từ khán giả và họ giống như, nhưng con không hiểu điều đó, vì vậy con sẽ chết phải không? Con không thật sự hiểu điều đó, vậy con sẽ chết phải không? Và Ngài nói, không, mọi thứ vẫn ổn, và điều đó thật an ủi đến từ Ngài Nagarjuna. Ngài nói, các bạn không hiểu nó, không sao cả. Một điều gì đó tốt đẹp vẫn sẽ diễn ra, và đó là câu thơ thứ hai ở đây. Yoksang Namkyang Sepana, nếu các bạn nỗ lực với những vấn đề này, những mâu thuẫn này, nhưng các bạn chưa bao giờ thực sự hiểu được chúng, và các bạn chết. Và rồi Ngài nói, nhìn này, có lẽ các bạn sẽ đến một thế giới, nơi mà các giáo lý của Đức Phật, Sepa, chúng không còn ở đó nữa. Các bạn có thể đi qua một thế giới bị lấy mất, hoặc không có các giáo lý của Đức Phật. Và có lẽ các bạn tới một thế giới nơi mà không có các đệ tử của Đức Phật nữa. Vì vậy các bạn có lẽ kết thúc ở trong một thế giới nơi mà các giáo lý của Đức Phật không còn ở đó nữa. Và những người theo giáo lý đó cũng không còn ở đó nữa. Điều mà đại loại liên quan đến 3 con đường Bồ Tát, con đường Thanh Văn và con đường độc giác Phật. Độc giác Phật thực sự là độc giác Phật, phải không Yaso? Không thực sự là một vị Phật, nhưng họ là tự thành phải không? Không, cũng không phải. Tại sao? Họ đã có nhiều người thầy trước đây. Đúng, rất nhiều người thầy trong các kiếp sống trước của họ. Và rồi họ bước vào kiếp sống này và họ không có một người thầy nào. Nhưng họ vẫn hiểu được điều đó. Vì vậy đó được gọi là người hiểu biết tự thành. Đức Phật là một sự phóng đại phải không? Bác sĩ đã bảo họ đi xa trong 3 năm. Nói lại lần nữa nào. Bác sĩ đã nói với họ, hãy đi xa trong 3 năm. Đúng rồi, hãy đi xa trong 3 năm. Vì vậy đây là một khổ thơ hay. Ngài nói, nhìn này, nếu các bạn không hiểu những gì tôi đang cố gắng diễn đạt, hãy tiếp tục cố gắng, hãy tiếp tục cố gắng. Thậm chí nếu các bạn phải chết, thậm chí nếu các bạn phải tới một thế giới nơi không có chư Phật và không có các đệ tử của chư Phật, vẫn vậy. Các bạn sẽ có những sự hiểu biết sâu sắc. Các bạn sẽ tự hiểu tính không bởi vì các bạn đã làm việc rất chăm chỉ ở kiếp này, được chứ? Thậm chí nếu các bạn không bao giờ gặp một vị Phật sau kiếp sống này, thậm chí nếu các bạn không bao giờ gặp Pháp sau kiếp sống này, thậm chí nếu các bạn không bao giờ gặp những người tin vào Pháp đó,
thậm chí nếu các bạn đơn độc ở kiếp sau. Đó là một nơi kinh khủng khi ở trong một thế giới mà không có Pháp và không có những người thầy. Nhưng một điều gì đó vẫn sẽ xảy ra với các bạn, một điều gì đó tuyệt vời sẽ xảy ra với các bạn và các bạn sẽ bắt đầu hiểu tính không một cách tự phát. Vì vậy đó là một dòng an ủi rất hay cho những người trong chúng ta mà không hiểu ngày Nagarjuna một cách trọn vẹn. Được rồi, chúng ta hãy đến câu thơ tiếp theo nào. Ồ, vì vậy đây là một bức ảnh. Tôi luôn cố gắng tìm một bức ảnh mà sẽ giúp các bạn nhớ những ý tưởng này. Và theo lý thuyết, các bạn có lẽ được xem những bức ảnh này sau đó. Được rồi, hãy tiếp tục gieo trồng những hạt giống trong kiếp sống này. Nó có nghĩa là tiếp tục nỗ lực với các giáo lý này. Hãy tiếp tục nỗ lực với những ý tưởng này, đừng bỏ cuộc. Thậm chí nếu các bạn không hiểu nó một cách hoàn hảo trong kiếp sống này, các bạn đang tự thiết lập cho mình một kiếp sống tới đầy thú vị, thậm chí trong thế giới mà không có các giáo lý. Điều đó khá là an ủi, tôi nghĩ vậy. Được rồi, chúng ta đang đến... ở đây nói là phần 2, phần 3. Và đó là phần 2, phần 3 của toàn bộ chương này. Vì vậy, chúng ta sẽ quay trở lại ngay phần phân chia phác thảo đầu tiên. Các kinh điển Tây Tạng, các kinh điển Ấn Độ cổ là những phác thảo rất phức tạp với những tiêu đề khác nhau. Và sâu họ đi rất sâu vào một cấu trúc có dàn ý. Ngài là... Các bạn gọi nó là gì nhỉ? Các bạn tập trung vào... Và rồi các bạn, Ngài trở lại, vượt khỏi sự tập trung. Và Ngài nói, nhân tiện đây, chúng ta vừa tới phần 2 quan trọng của toàn bộ chương này và phần 3 quan trọng của toàn bộ chương này. Phần đầu của mỗi chương là triết học và những ý tưởng khó. Phần 2 của mỗi chương, Ngài đề cập đến một quyển sách của Đức Phật mà hỗ trợ cho phiên bản của Ngài Nagarjuna. Ngài Nagarjuna đang dạy về tính không, nhưng Ngài Dalai Lama, nó khá là tuyệt vời. Nó sẽ là toàn bộ một khóa học với cơ sở dữ liệu. Và tôi đã tham gia một vài trong số đó, nhưng tôi không dành hết thời gian. Nhưng Ngài Dalai Lama nói rằng, mỗi chương mà Ngài Nagarjuna nghiên cứu cẩn thận có một tham chiếu kinh điển trong những bản kinh gốc. Các bạn có thể quay lại các giáo lý gốc của Đức Phật và tìm ra những điểm này. Đây không phải là Ngài Nagarjuna bịa ra những điều này. Ngài đang nêu chúng ra dựa vào các giáo lý của Đức Phật mà đã có 700 năm trước thời của Ngài. Vì vậy, Ngài đưa ra những tham chiếu ở đây dành cho chương này. Và nó là một bài tập thú vị dành cho học viên tốt nghiệp để tiến hành liệt kê chúng và tìm chúng. Tôi đã tham gia một vài chương đầu chỉ cho vui thôi và chúng đều đúng. Nhưng nó tốn một ít thời gian. Nó là một cuộc tìm kiếm dài thông qua cơ sở dữ liệu và các bạn phải biết cách tìm kiếm. Và rồi phần 3 của mỗi chương chính là tiêu đề của chương đó. Vì vậy, trong đạo Phật, tên của chương được đưa ra ở phần cuối theo tiếng Tây Tạng và tiếng Sanskrit. Tên của chương xuất hiện ở phần cuối, tôi đã đặt nó một cách không tự nhiên ở phần đầu trong tiếng Anh. Nhưng thực sự trong tiếng Sanskrit và tiếng Tây Tạng, nó thường xuất hiện ở phần cuối. Chúng ta vừa hoàn thành chương nào vậy? Một sự nghiên cứu về con người. Và ở đây chơ có nghĩa là các bộ phận của con người, pháp, những sự tình cờ của con người. Vì vậy điều gì vừa xảy ra? Chúng ta đã hoàn thành chương 18, có lẽ là chương quan trọng thứ 2. Nó là chương được trích dẫn nhiều thứ 2 của toàn bộ văn bản. Vì vậy chúng ta đã nỗ lực vượt qua. Chúng ta đã có bao nhiêu lớp học nhỉ? 6 lớp, 6 và 1/2 lớp học. Chúng ta đã nỗ lực vượt qua. Bây giờ chúng ta đã vượt qua chương thứ 18. Đây là một thành tựu lớn. Nếu các bạn không bao giờ nghe bất cứ gì nữa về trí tuệ của Ajahn Nagarjuna, nếu các bạn có thể nói, tôi đã nghe chương thứ 18, có lẽ các bạn đã ở trong sự sắp xếp tốt cho kiếp sống tới. Không quan trọng các bạn tới thế giới nào. Vì vậy đó là một chương quan trọng. Chúng ta sẽ đi tới chương 19. Tôi nghĩ nó hấp dẫn. Tôi nhớ khi lần đầu học những quyển sách cổ này khoảng năm 1975, cách đây 25, 45 năm, 47 năm. Mỗi khi họ đã có một cuộc tranh luận lớn về bản chất của thời gian, tôi đã bị kích động, các bạn biết chứ? Giống như, wow, đúng rồi, chúng ta hãy nói về điều đó. Tôi thậm chí tham gia một khóa học ở đại học. Đó là trong ban triết học.
Họ đã thảo luận rằng liệu du hành thời gian là có khả thi không trong những thuật ngữ vật lý nghiêm túc. Tôi đã luôn rất hào hứng để xem những phần mà Đức Phật đã bắt đầu thảo luận về bản chất của thời gian. Và chúng ta ở đây rồi, chương 19 là một sự nghiên cứu về thời gian. Được rồi, chúng ta hãy đi thẳng vào nó nào. Chúng ta sẽ tập trung ngay bây giờ về ba thời có một sự tồn tại độc lập không? Quá khứ, hiện tại và tương lai có một sự tồn tại độc lập hay chúng tồn tại thông qua một mối quan hệ liên quan? Liệu quá khứ chỉ có nghĩa khi liên quan đến hiện tại và tương lai? Và các bạn có thể thấy, Ngài có thể thảo luận nó như 9 cách khác nhau, đúng không? Nhưng Ngài sẽ tập trung vào đầu tiên, Ngài sẽ nói có phải hiện tại và tương lai chỉ tồn tại khi liên quan tới quá khứ? Các bạn cần quá khứ để nói đến hiện tại và tương lai, đúng không? Hiện tại và tương lai có thể tồn tại mà không có quá khứ không? Và một lần, Ngài bao hàm khả năng đó và tôi sẽ nói lại nó lần nữa. Có phải hiện tại và tương lai chỉ tồn tại khi liên quan tới quá khứ không? Các bạn cần quá khứ để thiết lập hiện tại và tương lai hay chúng có một sự tồn tại độc lập? Hiện tại có thể tồn tại mà không cần quá khứ không? Tương lai có thể tồn tại mà không cần quá khứ không? Vì vậy đầu tiên, Ngài sẽ lấy hai thời, hiện tại và tương lai. Và Ngài sẽ thảo luận chúng liên quan tới quá khứ. Rồi Ngài sẽ trộn lẫn nó lên. Sau đó Ngài sẽ nói, chà, quá khứ có thể tồn tại mà không cần hiện tại không? Quá khứ và hiện tại có thể tồn tại mà không cần tương lai không? Vì vậy, Ngài sẽ lấy bộ ba thời. Và sau đó Ngài mô tả các khả năng trong các nhóm của 1 và 2. Và có một lỗi đáng kinh ngạc trong bản chạm khắc hay một cái gì đó mà họ viết sai chính tả bộ 3. Cái mà là Sumsan, S-U-M-T-S-A-N, và họ đổi nó thành Su Sen. Bởi vì em là chữ cái tiền tố đối với sen, có nghĩa là đánh dấu. Chúng ta đã nói về nó, Lassana, đúng không? Vì vậy tôi đang đọc nó trong khoảng nửa giờ và tôi giống như nó không hợp lý. Và rồi tôi đã nhận biết rõ nó là một lỗi chính tả vi tế. Bởi vì nó là một từ có thật. Lỗi chính tả là một từ rất hấp dẫn. Susan. Và cuối cùng tôi giống như, ôi trời ơi, đây chính là một lỗi chạm khắc. Vì vậy dù sao thì chúng ta tiếp tục nào. Khổ thơ 1 và 2, chương 19. Thời hiện tại và thời tương lai. Nếu hai thời này tồn tại, chỉ liên quan tới quá khứ. Nếu hiện tại và tương lai kéo sự tồn tại của chúng liên quan tới quá khứ, thì hiện tại và tương lai sẽ phải tồn tại trong quá khứ. Nếu hiện tại và tương lai chỉ tồn tại liên quan tới quá khứ, mà có nghĩa là thông qua một mối quan hệ tới quá khứ, thì chúng phải tồn tại trong quá khứ, bởi vì các bạn không thể chia sẻ một mối quan hệ ở những thời điểm khác nhau. Nếu các bạn sẽ nắm tay một ai đó, cả hai bạn phải ở đây vào cùng một ngày. Các bạn hiểu chứ? Nó rất thú vị. Bây giờ, Ngài nói về khả năng khác. Nếu các bạn không thích cái đó, chúng ta hãy nói về hiện tại và quá khứ lần nữa. Nếu chúng không tồn tại liên quan tới quá khứ, nếu quá khứ đã biến mất gần lúc mà hiện tại và tương lai đến, thì làm sao chúng có thể có một mối quan hệ? Vậy thì làm sao các bạn có thể nói rằng quá khứ và tương lai được tạo ra bởi tâm trí bằng cách so sánh với quá khứ? Nhưng nếu quá khứ qua đi rồi và không còn tồn tại nữa, làm thế nào các bạn có thể nói hiện tại và tương lai tồn tại liên quan đến một thứ gì mà không có ở đó?
Sau đó các bạn có thể nói quá khứ và tương lai tồn tại liên quan đến con cá, hoặc quá khứ và tương lai tồn tại liên quan đến người đàn ông trên mặt trăng. Các bạn thấy đấy, nó không quan trọng. Nếu nó đã biến mất thì tất cả những thứ đã biến mất đều như nhau. Vì vậy các bạn có thể nói làm thế nào để các bạn thiết lập quá khứ và tương lai liên quan đến con cá trên người đàn ông bên trong mũi của mặt trăng, bởi vì nó cũng giống như quá khứ mà đã qua đi, nó không còn tồn tại nữa. Vậy đó là khổ thơ đầu tiên của ngài. Tôi có một loại hình ảnh khập khiễng. Thành thật mà nói, tôi không thể nghĩ ra một hình ảnh thật tốt. Các bạn hiểu chứ? Nó chỉ là những cuốn lịch. Có thể là 22 và 23. Liệu năm nay và năm sau có thể tồn tại không? Các bạn có thể nói năm nay mà không có năm trước không? Các bạn hiểu không? Và trong trường hợp này, đừng quên, chúng ta đang lấy năm 22 và 23, năm nay và năm sau. Và chúng ta đang so sánh chúng với năm ngoái. Các bạn có thể có năm 2022 và các bạn có thể có năm 2023 mà không có năm 2021 không? Nếu các bạn có thể có năm 22 và 23 mà không có năm 21 thì làm thế nào các bạn nghĩ đến năm 22? Các bạn đã lấy nó từ đâu? Tôi đã thêm một vào để làm gì? Và nếu chúng tồn tại liên quan đến năm 21 thì có một đường kẻ ở đó năm 22 chạm vào năm 21 và một phần của năm 22 là năm 21 và sau đó năm nay là năm ngoái, được chứ? Và nó nghe có vẻ dễ thương và nghe chỉ giống như vớ vẩn, nhưng đó là một sự mâu thuẫn nghiêm trọng trên thế giới và chúng làm ngài Nagarjuna bận tâm. Những sự mâu thuẫn đó làm ngài Nagarjuna bận tâm. Ngài nói rằng một điều gì đó khác phải đang diễn ra và chúng ta sẽ khám phá điều gì khác đang diễn ra. Ngay bây giờ chúng ta dường như bối rối. Và sau đó ngài nói ha, đây là cách các bạn tìm ra nó. Đó là một phương pháp giảng dạy phải không? Đầu tiên các bạn làm học viên bối rối và sau đó đến cuối buổi học các bạn giải quyết mọi thứ và họ cảm thấy tốt và họ cảm thấy như họ đã hiểu được điều gì đó. Sau đó ngài nói, nếu hiện tại và tương lai đã không tồn tại trong quá khứ, nếu hiện tại và tương lai không tồn tại trong quá khứ, thì làm cách nào chúng có thể tồn tại trong và của chính chúng? Tôi xin lỗi, chúng ta hãy nói lại. Nếu hiện tại và tương lai không tồn tại trong quá khứ, thì làm cách nào chúng có thể có một mối liên hệ với quá khứ? Làm cách nào chúng có thể chạm vào quá khứ? Phải có một điểm tiếp xúc. Và điểm tiếp xúc đó phải được chia ra một cách tạm thời. Tôi không biết nữa. Tôi chỉ đã nghĩ ra với một bức ảnh ngớ ngẩn khác. Nếu quá khứ và hiện tại, tôi xin lỗi, nếu hiện tại và tương lai không tồn tại trong quá khứ thì không có mối liên hệ nào. Nếu các bạn gọi hiện tại và tương lai là phần trên cùng của chiếc đồng hồ cát đó và các bạn gọi quá khứ là phần dưới cùng của chiếc đồng hồ cát và các bạn làm ngã chiếc đồng hồ cát và cát ở hiện tại và tương lai không bao giờ chạm vào cát trong quá khứ thì làm cách nào các bạn có thể có một dòng chảy? Được rồi, tôi sẽ đưa các bạn đến một câu ở đây. Tôi không thể đọc từng câu bởi vì chúng ta sẽ không hoàn thành. Ý tôi là tôi yêu thích, nó sẽ mất khoảng 10 năm hoặc 15 năm và điều đó ổn với tôi. Nhưng mọi người phàn nàn. Được rồi. Ngài nói, nếu chúng ta lấy ví dụ về một cái mầm cây đang vừa nảy ra từ một hạt giống, cái mầm hiện tại và vì vậy có một cái mầm cây đang nảy ra trong hiện tại
và hiện tại cũng có nguyên nhân của cái mầm cây. Theo một cách nào đó, hạt giống và mầm cây đang diễn ra cùng một lúc. Khi các bạn nhìn thấy một cái mầm cây lần đầu tiên xuất hiện, một hạt giống tách ra và mầm cây nảy ra, và các bạn có thể kiểu như nhìn thấy cả hai cùng một lúc phải không? Nhưng nếu các bạn nghĩ về nó, cái phần của mầm cây, xin lỗi, cái phần của hạt giống mà chưa nảy mầm là một cái gì đó chúng ta có thể gọi là tương lai, xảy ra trong tương lai. Họ gọi nó là gì? Phần đến sau, giống như tấm séc trong thư khi ai đó nợ các bạn tiền. Đó luôn là một điều xảy ra trong tương lai. Khi các bạn thấy một cái mầm cây nảy ra từ một hạt giống, thì phải có một phần nào đó của cái mầm cây mà vẫn còn bị nhốt trong hạt giống như một tiềm năng cho tương lai. Chúng ta có thể gọi đó là tương lai. Và khi mầm cây rơi ra, khi cái cây ngã xuống, Sipane, Depajope, các bạn có thể gọi đó là quá khứ của sự kiện này. Tương lai của sự kiện này, tương lai của một cái mầm cây nảy ra khỏi một hạt giống, là phần mầm cây vẫn còn trong hạt giống. Đó là tương lai. Nó sẽ nảy ra trong tương lai, đúng chứ? Nó sẽ là một cái cây trong tương lai. Nhưng phần mầm cây mà đang chết đi rồi là quá khứ của sự kiện này. Nó sẽ là quá khứ, quá khứ. Sau đó, các bạn bắt đầu bối rối về tương lai là gì và quá khứ là gì. Cái chết vẫn chưa xảy ra phải không? Vì vậy nó là tương lai. Vì vậy quá khứ là tương lai. Và tương lai là quá khứ vào thời điểm, các bạn, xin lỗi, và tương lai là quá khứ vào thời điểm nó trở thành hiện tại. Tương lai là quá khứ vào thời điểm nó trở thành hiện tại. Có điều gì đó kỳ lạ, có điều gì đó rối tung lên, các bạn phải suy nghĩ về nó. Vâng, vậy thì các bạn hiểu được câu hỏi này. Và tôi đã đặt một bức ảnh ở đây. Ai ở trong quá khứ? Cái nào xảy ra trước, quá khứ hay tương lai? À, tương lai phải xảy ra trước để cái mầm cây lớn lên và sau đó nó trở thành quá khứ, đúng chứ? Vì vậy quá khứ xảy ra sau tương lai. Ý tôi là đó là sự thật. Vì vậy, hãy làm việc với điều đó. Được rồi. Và sau đó ý tôi là các bạn có thể dành thời gian nào đó cho việc ấy trong các nhóm thảo luận của mình. Các bạn có thể nói về nó cho đến khi tương lai trở thành quá khứ, không có hiện tại. Chỉ cần nấu nó. Thầy của tôi thường nói chỉ cần nấu nó lên. Nó có nghĩa là thầy đã không muốn giải thích thêm nữa. Trong bản phác thảo, nếu các bạn đang theo bản phác thảo, nó bị lỗi ở đây. Một cái gì đó bị thiếu trong bản chạm khắc và tôi đã điền nó vào. Các bạn có thể có nó ở đó. Nếu các bạn cố gắng tìm kiếm một hiện tại và một tương lai mà không phụ thuộc vào quá khứ, các bạn không bao giờ có thể tìm thấy một hiện tại trong tương lai. Nếu các bạn cố gắng tìm kiếm một hiện tại và một tương lai mà không dựa vào quá khứ, các bạn sẽ không bao giờ tìm thấy một hiện tại và tương lai như vậy. Nhưng sau đó, không thể có bất kỳ thời điểm nào mà các bạn có hiện tại và tương lai, bởi vì nếu chúng phải dựa vào quá khứ, thì quá khứ theo định nghĩa đã không còn nữa. Vì vậy, nếu một cái gì đó đang dựa vào một cái gì mà đã biến mất, nó phải biến mất. Được chứ? Nếu chiếc cốc ở trên bàn và cái bàn đã biến mất, chiếc cốc cũng phải biến mất. Nó không thể ở đây, vì chúng phải ở trong cùng một thời điểm để dựa vào nhau. Có một sự mâu thuẫn ở đây. Có một thứ gì đó đang xảy ra. Và sau đó, ngài Chonei Lama và các nhà luận giải vĩ đại. Tôi ước thứ đồ uống màu xanh lá đã là quá khứ. Các nhà luận giải vĩ đại sẽ tiếp tục nói. Nếu hiện tại và tương lai dựa vào quá khứ một cách tự tồn tại, và tôi yêu cầu các bạn nỗ lực với ý tưởng đó. Ngài không nói,
Nếu hiện tại và tương lai dựa vào quá khứ, Ngài đã nói, nếu thực sự đã là sự thật rằng hiện tại và tương lai dựa vào quá khứ một cách tự tồn tại từ phía của chính nó, thì các bạn sẽ gặp những vấn đề này. Ngược lại với điều đó là gì? Tôi hỏi các bạn, điều ngược lại là gì? Tôi sẽ nói lại lần nữa. Ngài Dalai Lama tiếp tục ném vào cụm trạng từ nếu hiện tại và tương lai dựa vào quá khứ một cách từ tồn tại hoặc từ phía của chính nó, thì điều gì ngược lại với điều đó? Vì vậy, Ngài chứng minh điều đó là không thể. Nếu hiện tại và tương lai dựa vào quá khứ một cách tự tồn tại, thì chúng sẽ phải biến mất. Bởi vì chúng sẽ phải chạm vào quá khứ, và quá khứ đã biến mất. Và một khi các bạn chạm vào quá khứ, các bạn đã biến mất. Nhưng đó là chỉ nếu chúng đã tồn tại một cách tự tồn tại. Bây giờ câu hỏi của tôi dành cho các bạn. Các bạn, ở đây trong căn phòng này, những học giả lỗi lạc này, nếu hiện tại và quá khứ đã không tồn tại một cách tự tồn tại, liệu chúng có thể dựa vào quá khứ không? Và điều đó sẽ trông như thế nào? Nó có nghĩa là gì khi nói các bạn muốn tôi giúp cho các bạn chăng? Nếu quá khứ và hiện tại đã không tồn tại từ phía của chính chúng, liệu chúng có thể dựa vào quá khứ không? Nếu hiện tại và tương lai đã không tồn tại từ phía của chính chúng, liệu chúng có thể dựa vào quá khứ không? Đúng, chúng có thể. Bởi vì toàn bộ bức ảnh sẽ đang đến từ các bạn. Tất cả sẽ chỉ là một sự tưởng tượng đến từ các bạn. Và trên thực tế, nó là cách như vậy. Tất cả đều đang đến từ các bạn. Điều này ngụ ý rằng các bạn có thể F với quá khứ. Đó là một ý tưởng rất hấp dẫn. Giống như nếu các bạn đã có một cuộc ly hôn, các bạn có thể với đủ những hạt giống tốt, các bạn có thể biến nó thành một kiệt tác. Điều đó thật thú vị. Liệu có đủ hạt giống tốt để thực sự tạo ra một quá khứ khác nhau không? Và tôi nói có. Bởi vì dù sao đi nữa, nó cũng đang đến từ các bạn. Và không chỉ là các bạn cố gắng nghĩ tại sao nó đã không quá tệ như vậy. Tôi đang không nói về điều đó. Tôi đang nói nơi các bạn thức dậy và các bạn nói cô ấy đã cứu mạng tôi hoặc anh ấy đã cứu mạng tôi. Cảm ơn Chúa. Được rồi, hãy đi tiếp nào. Chúng ta đang vượt qua những gì tôi đã thiết kế ban đầu như một lớp học mới và tôi đã đang đi rất chậm. Mà chúng ta đang ở phía sau cấu trúc lớp ban đầu một cách vô vọng. Xin lỗi vì những cơn ho mà tôi biết nó gây rất nhiều khó khăn cho các thông dịch viên. Nói một cách thực tế, điều này có nghĩa là gì? Là chúng ta bắt đầu một lớp học mới ở giữa lớp. Điều đó có nghĩa là chúng ta có một số điều thú vị ở giữa lớp. Và điều thú vị là cho Tristina, chúng ta phải nói về tiếng Sanskrit. Vậy thì có một số từ quan trọng trong phần tiếp theo. Và tôi mong muốn nghiên cứu cẩn thận chúng với các bạn. Từ đầu tiên là color. Bạn có những từ đó không Tim? Đúng, color có nghĩa là thời gian. Color có nghĩa là thời gian. Các bạn biết từ Kala Chakra nổi tiếng, đó là bánh xe của thời gian. Đó là một thứ của Netflix phải không? Chỉ đùa thôi. Những quyển tiểu thuyết thật tuyệt vời. Những quyển tiểu thuyết thật tuyệt vời. Tôi đã xem 10 phút của chương trình đầu tiên và tôi đã tắt nó đi. Nó giống như lần đầu tiên họ đã cố gắng làm The Hobbit. Vì vậy, dù sao đi nữa, Kala đến từ một gốc từ cổ. Cháu có nghĩa là khuấy lên hoặc di chuyển. Các bạn thường thấy những chữ C và những chữ K kiểu như hòa quyện vào nhau. Và các bạn cũng có gốc từ char bởi vì tôi đã nói với các bạn những chữ R và những chữ L có xu hướng chuyển đổi và sau đó nó đã trở thành car, ô tô và nó đã trở thành car trong accelerator, máy gia tốc và nó đã trở thành char trong chariot, xe ngựa. Vì vậy, đó là tất cả sự chuyển động từ quá khứ đến tương lai. Tất cả đều ngụ ý một loại nào đó về tốc độ và một loại nào đó về phương tiện giao thông, di chuyển đến một nơi nào đó. Vì vậy, gốc từ cổ xưa cho từ thời gian trong tiếng Sanskrit có nghĩa là thứ di chuyển. Và sau đó chúng ta có xe hơi, xe ngựa và máy gia tốc từ đó. Hãy nhắc lại. Cuốn lịch, tôi đã không nghĩ đến điều đó,
Nhưng điều đó có lẽ đúng. Vâng, tuyệt vời, được rồi. Sau đó, chúng ta sẽ chuyển sang các chương trước khi chúng ta kết thúc lớp học tiếp theo này. Vì vậy, tôi sẽ đưa cho các bạn một số từ trong chương tiếp theo mà sẽ đang nói về những nguyên nhân và những điều kiện. Và tên của nguyên nhân là had to. Hãy nói had to. Vâng, had to đến từ một gốc từ ha, có nghĩa là đi ra hoặc rời đi. Tiếng Ấn Âu là gate, có nghĩa là đi. Và các bạn có từ gate, cổng. Các bạn có từ go, đi. Và thậm chí tiếng Ấn Âu liệt kê từ Hina bằng từ Hinayana bởi vì các bạn đã tìm hiểu nó. Đó là con đường thấp hơn và các bạn đã tiếp tục một con đường cao hơn. Nên Hinayana có nghĩa là con đường tôi đã bỏ lại đằng sau. Tuyệt vời, vậy nên đó là had to. Từ to, nhân tiện, tạo ra những động từ nguyên mẫu từ những danh từ. Vì vậy nó giống to trong vượt ra ngoài hoặc đi du lịch, đại loại như vậy. Tôi thích tìm hiểu từ Prachaya, và đó sẽ là quan trọng trong lớp tiếp theo. Và đó là từ nổi tiếng này của Ken, mà có nghĩa là điều kiện. Đôi khi các bạn có thể nghĩ về nó một cách kinh điển, như hạt giống là had to. Và khi đó ánh sáng mặt trời, nước, sự nỗ lực của người làm vườn, tất cả chúng đều là Prachaya. Đây là những yếu tố đóng góp và had to là nguyên nhân chính. Vậy thì Prachaya ở đây có nghĩa là Pratyaya. Vậy Prati có nghĩa là rất nhiều, cực kỳ. Và Aya đến từ gốc từ y, chỉ đơn giản ai. Một từ tiếng Anh thông dụng là gì? Exit, lối ra. Chúng ta đã có bảng hiệu lối ra ở kia. S có nghĩa ra khỏi và it là thì quá khứ của nó. Vậy thì nếu các bạn muốn rời đi, các bạn phải đi theo lối này. Exit, lối ra. Vì vậy, Pratyaya có nghĩa là siêu đi. Nó có nghĩa là yếu tố đóng góp. Được rồi, bây giờ các bạn đã học được 3 từ. Chúng là gì? Các bạn đã quên chúng rồi. Had to, Pratyaya và Kala. Được rồi, tốt. Được rồi, tốt. Được rồi, chúng ta có chút thời gian. Chúng ta sẽ chỉ học một điều ngắn gọn. Và sau đó chúng ta sẽ kết thúc lớp học này và chúng ta sẽ tiếp tục với nó sau trong lớp tiếp theo. Nhưng chương tiếp theo trong đề cương của toàn bộ cuốn sách hoặc tiêu đề đề cương tiếp theo được gọi là đã xem xét làm cách nào đã xem xét làm cách nào hiện tại và tương lai dựa vào hoặc không dựa vào quá khứ. Chúng ta hãy hòa chúng vào. Chúng ta hãy nhìn xem bằng cách nào quá khứ và hiện tại dựa vào tương lai chẳng hạn. Chúng ta hãy nhìn vào những khả năng khác. Chúng ta hãy trộn lẫn chúng lên. Và đó là câu thơ tiếp theo. Và câu thơ này nói rằng các bạn nhận được cùng một mớ hỗn độn. Nếu các bạn áp dụng tất cả những điều này cho hai khả năng kia, nếu các bạn xem cách quá khứ và hiện tại dựa vào tương lai, hoặc các bạn xem cách quá khứ và tương lai dựa vào hiện tại, các bạn có cùng những mớ hỗn độn. Và từ ngữ ở đây cho những mớ hỗn độn là no quả với một trọng âm và nó đến từ gốc no, giọng thấp no, mà có nghĩa là một lỗi lầm. Vì vậy nó khiến cho nó hoạt động. Các bạn nhận được những vấn đề tương tự với hai thời kia. Vì vậy điều đó dễ hiểu. Tôi không cần phải bao gồm điều đó. Và tôi không biết tôi đã có một bức ảnh của... Bạn đã sẵn sàng cho bức ảnh chưa Tim? Tôi không biết nữa. Tôi đã tìm thấy 3 người trong tư thế đứng bằng đầu. Họ bị chống ngược phải không? Họ lộn ngược. Tôi muốn nghĩ về họ như quá khứ, hiện tại và tương lai. Và nếu các bạn xáo trộn chúng, những vấn đề khác, các bạn nhận được là gì? Các bạn nhận được những vấn đề tương tự. Các bạn gặp những vấn đề tương tự khi các bạn xem xét quá khứ và tương lai liên hệ với hiện tại, hoặc khi các bạn xem xét quá khứ và hiện tại liên hệ với tương lai. Các vấn đề tương tự, những vấn đề lộn xộn mà các bạn đã mắc phải khi các bạn xem xét hiện tại và tương lai liên hệ với quá khứ.
Đại loại vậy. Vâng. Sau đó, ngài Chonei Lama nói, các bạn biết điều gì dễ thương không? Các bạn có thể đã có những dòng mở đầu của khổ thơ này. Và sau đó, tôi sẽ lại đưa chúng cho các bạn, được chứ? Ngài nói, các bạn có thể có những dòng mở đầu của khổ thơ này. Xin lỗi, chương này là hiện tại và tương lai. Nếu chúng phụ thuộc vào quá khứ, thì hiện tại và quá khứ sẽ phải tồn tại. Xin lỗi, nếu hiện tại và tương lai đã phụ thuộc vào quá khứ, thì hiện tại và tương lai sẽ phải tồn tại trong quá khứ. Đó là câu thơ đầu tiên của Ngài. Câu thơ thứ hai, nếu hiện tại và tương lai không phụ thuộc vào quá khứ, thì hiện tại và tương lai, làm thế nào các bạn có thể xác minh chúng? Làm thế nào các bạn nói hiện tại và tương lai? Vì vậy nó không đúng. Nếu các bạn nói chúng phụ thuộc vào quá khứ, hiện tại và tương lai, và nó không đúng nếu các bạn nói chúng không phụ thuộc vào quá khứ. Và sau đó Ngài nói, Ngài trở nên duyên dáng và Ngài chỉ thay thế các từ trong hai câu thơ gốc và Ngài đọc chúng theo cách đó. Ồ, nếu quá khứ và tương lai đã không phụ thuộc vào hiện tại, thì chúng sẽ phải tồn tại. Nếu chúng không phụ thuộc vào hiện tại, thì quá khứ và tương lai sẽ phải tồn tại trong hiện tại. Và nếu quá khứ và tương lai đã không tồn tại trong hiện tại, thì chúng hoàn toàn không thể tồn tại. Bởi vì chúng sẽ không ở đây, hoặc nếu chúng đã không tồn tại liên quan với hiện tại, thì chúng ta sẽ chỉ có quá khứ và tương lai. Vì vậy, Ngài làm một điều thông minh khi Ngài thay thế. Ngài ấy xáo trộn các từ hoàn toàn giống như Ngài Nagarjuna đã nói với chúng ta. Ngài thực sự viết nó xuống. Vì vậy, điều đó hữu ích. Bây giờ chúng ta còn bao nhiêu thời gian? Chúng ta hơi trễ một chút, nhưng tôi nghĩ nó rất tuyệt để hoàn thành một điểm nhỏ nữa, bởi vì nó liên quan với cái này. Ngài nói, và chúng tôi đã sửa lại bản khắc từ. Vì vậy, chúng tôi đã tìm ra vấn đề này. Ngài nói, các bạn có thể áp dụng điều đó cho bất kỳ bộ ba nào khác. Nó rất thú vị. Sum sem có nghĩa là bộ ba. Bất cứ lúc nào các bạn có ba điều, Ngài nói, các bạn có thể áp dụng nó cho tất cả bộ ba khác trong cuộc sống của các bạn. Vì vậy chúng ta hãy xem xét một số bộ ba. Và Ngài đưa ra một số ví dụ. Ngài Nagarjuna đưa ra một số ví dụ. Ngài nói, khi các bạn thảo luận về khái niệm chất lượng liên quan của mọi thứ, chất lượng tốt nhất, chất lượng tệ nhất, chất lượng trung bình, đó là một bộ ba khác. Và điều giống nhau, các bạn đã có cùng chất lượng trung bình và chất lượng tốt nhất đang dựa vào chất lượng kém nhất. Nhưng nếu chất lượng trung bình không chạm vào chất lượng kém nhất thì không có sự so sánh nào. Vì vậy, một phần của chất lượng trung bình phải là chất lượng kém nhất, nhưng nó không thể, bởi vì khi đó trung bình sẽ là tệ nhất. Sau đó sẽ có một điều tồi tệ mới, được chứ? Các vấn đề tương tự với bộ ba đó. Sau đó, ngài Chonei Lama muốn đưa bộ ba của mình vào. Và ngài nói, chà, còn Gewa, Migewa, Lungmaten thì sao? Đó là gì vậy các bạn? Gewa, Migewa, Lungmaten, nghiệp tốt, nghiệp xấu và nghiệp trung tính. Chúng có tồn tại liên quan với nhau không? Các bạn có thể nói cái này là trung tính, bởi vì nó không tốt, cũng không xấu. Nhưng nó có phải là nghiệp không? Và ngài nói, không, các bạn không thể nói điều đó, bởi vì nếu các bạn so sánh, nếu nghiệp trung tính chỉ tồn tại dựa vào nghiệp tốt và nghiệp xấu, thì cái phần của nghiệp trung tính sẽ phải là nghiệp tốt. Và rồi nghiệp tốt sẽ là trung tính. Cái phần của nghiệp tốt sẽ là trung tính. Nhưng nếu các bạn không so sánh chúng, nếu chúng không bao giờ chạm vào nhau, thì nghiệp trung tính có thể là con cá trên mũi của người đàn ông trên mặt trăng. Nếu nó không phải kết nối với bất cứ thứ gì, chà, sau đó nó có thể kết nối với bất cứ thứ gì, được chứ? Ngài đã có thêm một bộ ba ở đây, và tôi đã mất nhiều thời gian để tìm ra nó. Ngài nói 1, 2 và 3. Tôi giống như, cái gì 1, cái gì 2? Ngài nói không, tôi chỉ đang nói số 1, số 2, số 3. Các bạn không thể có một bộ ba, các bạn không thể có số 1, số 2, số 3 nếu chúng không phụ thuộc vào nhau, bởi vì khi đó 3 sẽ là 2. Nhưng nếu chúng không phụ thuộc vào nhau, thì 2 là người đàn ông trong mũi của mặt trăng, và 3 là con cá, và họ không cần phải liên quan đến nhau. Vì vậy, nó rất dễ thương, nó rất tuyệt.
Ngài có nhiều niềm vui. Ngài chỉ ra những vấn đề tương tự với tất cả các bộ ba khác trong cuộc sống của các bạn. Các bạn có thể nghĩ về bộ ba khác: Dennis, Thatcher và Venerable Phil. Tôi đặt một bộ ba. Tôi không biết nữa. Tôi đã tìm kiếm xung quanh những bộ ba khác. Bộ ba này đến từ Thế vận hội Olympics, giống như anh chàng giành được huy chương vàng hoặc người phụ nữ ở giữa, huy chương bạc ở bên trái. Nhưng chúng tồn tại liên quan với nhau. Các bạn không thể có một huy chương vàng mà không có một huy chương đồng. Nhưng nếu huy chương vàng chạm vào huy chương đồng, nó không phải là một huy chương đặc biệt nữa. Và những thứ giống như vậy. Các bạn có thể chơi với bộ ba của riêng các bạn. Được rồi, chúng ta sẽ dừng lớp này ở đó. Những gì chúng ta sẽ đi vào tiếp theo là chúng ta sẽ khám phá các khái niệm về thời gian trong các trường phái đạo Phật khác. Đó là một chủ đề rất hấp dẫn, tôi rất thích nó. Vì vậy chúng ta đã phần nào xem xét thời gian từ quan điểm của Trung đạo, trường phái cao nhất của đạo Phật. Nhưng các trường phái thấp hơn của đạo Phật có những giải thích rất thú vị về thời gian và chúng quan trọng. Vì vậy, nơi tiếp theo chúng ta sẽ đi là sự giải thích về thời gian của các trường phái đạo Phật khác và ngài Nagarjuna sẽ tiêu diệt mỗi cái trong số chúng. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn trong lớp học tiếp theo. Cảm ơn các bạn, cảm ơn tất cả những người ở đây. Nhân tiện, thật vui khi có các bạn ở đây. Nó làm cho tôi tỉnh táo hơn là nói chuyện trước màn hình. Yeah.